萧炎废掉了偷袭他的红尘，却暴露了身怀风。萧炎成功击杀谢山，大战局势逐渐反转。韩雪企图以此逼迫韩家妥协，幸好家主洪立和洪家老祖洪天笑围剿萧炎。Không lâu sau, cuộc chiến rốt cuộc cũng tới hồi gay cấn. Ngay khi Tiêu Viêm phát hiện ra tâm trận, trên tay anh ấy hỏa diễm bắt đầu ngưng tụ lại trước ngực. Phía đối diện thấy Tiêu Viêm đang dần ngưng tụ một luồng năng lượng khủng bố, sắc mặt ba tên trưởng lão Phong Lôi Các trở nên nhăn nhó. Nhất thời, theo cử động của đám người kia, ở giữa không trung, những quả cầu lôi điện mang theo năng lượng khủng bố đã thành hình. Rất nhanh, khi những quả cầu này hợp lại, một luồng năng lượng kinh khủng bạo phát, liền phóng thẳng trời cao. Phía đối diện, Tiêu Viêm sắc mặt cũng ngày càng trở nên khó coi, hỏa diễm trước ngực vẫn đang cấp tốc ngưng tụ lại. Sau một hồi, rốt cuộc Tiêu Viêm cũng thành công, trước ngực anh ấy, một đóa hỏa liêm với lực lượng khủng bố liền hiện ra. Bên trong nạp giới, thanh âm Thiên Hỏa Tôn giả rất nhanh đã vang lên nói: "Tiêu Viêm, đem thứ này ném vào trong lôi vân kia, nơi đó là mắt trận của đại trận." Nghe vậy, chỉ trong tích tắc, trong tay Tiêu Viêm, đóa hỏa liên rực rỡ cũng liền bay ra, phóng thẳng lên trời cao. Phía đối diện, thấy hành động của Tiêu Viêm, ba tên trưởng lão Phong Lôi Các gầm lên quát lớn: "Cửu Thiên Lôi Ngục, Lôi Thần Chi Nộ!" Tiếng quát vừa dứt, trên bầu trời những tiếng ầm ầm nổ vang, một nắm đấm khổng lồ kèm theo lôi điện xuất hiện đánh thẳng xuống dưới. Thấy vậy, Tiêu Viêm bàn tay khẽ động, hỏa liên cứ thế một mạch lao lên trời cao, hung hăng cùng với nắm đấm khổng lồ va chạm. Trong khoảnh khắc hai cỗ năng lượng kinh khủng bố va chạm, một vụ nổ kinh thiên động địa bạo phát, một bên là xanh, một bên là trắng, hai loại năng lượng kinh khủng làm nơi đây tỏa ra kình khí đáng sợ. Sau một hồi, đóa hỏa liên kia rốt cuộc cũng đẩy ngược lại nắm đấm khiến nó vỡ nát. Trong khoảnh khắc đó, toàn bộ nơi này bị bao trùm bởi ánh sáng chói lòa. Đến khi mọi thứ dần tiêu tan, chỉ thấy ba tên trưởng lão kia thổ huyết, thân hình quỳ rạp xuống đất. Thế nhưng, theo ánh mắt của bọn họ nhìn lên, phía trước, đóa hỏa liên đã liền phá không bay về phía trung tâm trận pháp. Thấy vậy, đám trưởng lão hô lớn thất thanh quát: "Thiên Cương Đường, triệt trận!" Đáng tiếc, tất cả đã muộn. Tiếng thét còn chưa tiêu tan, từ trên trời cao, vô số những âm thanh vang dội rung chuyển trời đất từ trong đám mây đã chuyển ra bên ngoài. Dưới lực trùng kích linh hồn của hỏa liên cường đại, lôi vân chỉ cầm cự được trong phút chốc, sau đó liền tan vỡ. Đám trưởng lão kia lại một lần nữa thổ huyết. Phía xa, nhìn luồng năng lượng kinh người bạo phát khiến ba tên trưởng lão bị trọng thương, thanh âm Hàn lão tổ vang lên nói: "Ngay cả ba đại trưởng lão Phong Lôi Các xuất thủ, bày ra Cửu Thiên Lôi Ngục trận cũng không vây được hắn, tên tiểu tử này quả thực khủng khiếp." Dứt lời, theo ánh mắt của ông nhìn lên, ba tên trưởng lão lúc này đã chật vật bò dậy. Ngay lập tức, một trong ba tên hét lên nói: "Rút lui thôi." Lời vừa nói ra, thân hình bọn chúng liền lao đi. Thấy vậy, Tiêu Viêm cười nhẹ nói: "Bức ta khổ chiến như vậy, các ngươi định để ta quay về tay không sao?" Dứt lời, Tiêu Viêm thân hình liền phóng đi, trong tích tắc đã ở trước mặt ba tên trưởng lão, nắm đấm trên tay nhanh chóng ngưng tụ. Sau đó, một đấm tung ra, Tiêu Viêm đánh lên từng người một khiến ba tên kia, bọn hắn thân hình liền bắn xuống mặt đất. Từ trong khói bụi đi ra, bọn chúng thấy nạp giới trên tay mình đã biến mất thì tức giận. Một trong số ba tên định quay lại đã lập tức bị hai tên kia ngăn cản. Ngay sau đó, bọn họ đã phóng người về phương xa và nhanh chóng biến mất khỏi tầm mắt của Tiêu Viêm. Thấy nạp giới trong tay, Tiêu Viêm cười nhẹ, thân hình cũng lập tức phóng nhanh về phía Hồng Thiên Khiếu. Giờ khắc này, nhìn ba tên gia hỏa vừa biến mất, thanh âm Hồng Thiên Khiếu tức giận nói: "Đúng là ba lão rùa đen." Dứt lời, Hồng Thiên liền vung cây đao trong tay lên, mạnh mẽ đẩy lùi khối lỗi địa yêu. Thế nhưng, hắn ta vừa quay đầu nhìn lại thì thấy Tiêu Viêm đã nhìn chằm chằm vào mình. Đến đường cùng, đấu khí đỏ rực cấp ngưng tụ trên thanh đại đao, Hồng Thiên Khiếu trợn mắt lạnh lùng quát: "Hỏa toái đao!" Dứt lời, đại đao khổng lồ một lần nữa bổ xuống đánh thẳng vào người địa yêu khôi. Còn địa yêu khôi, nó không tránh né, một đấm lần nữa tung ra. Trúng một đòn này, Hồng Thiên Khiếu trên miệng cũng phải thổ huyết, thân hình cấp tốc lùi lại. Thế nhưng, chưa kịp ổn định thân hình, phía sau, Tiêu Viêm đã lao tới quát: "Dám đả thương khối lỗi của ta sao? Bỏ mạng đi!" Dứt lời, một đạo kình phong kinh hồn hình bàn tay đã ập đến. Thấy vậy, lão gia hỏa kia cũng lập tức đón đỡ. Khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ ầm vang, thân thể Hồng Thiên Khiếu như đạn pháo bắn thẳng xuống mặt đất. Lùng công bò dậy, lão gia hỏa kia sợ hãi nói: "Tiêu Viêm tiểu huynh đệ, xin hãy nương tay, chuyện này không liên quan tới lão phu." "Lão nghĩ ta tin sao? Việc này quả thật do Hồng gia chúng ta không đúng trước, ta nhất định sẽ bồi thường thỏa đáng." "Bồi thường sao? Chỉ cần có thể hóa giải ân oán giữa chúng ta, thứ gì ta cũng cho Tiêu Viêm huynh đệ. Có vẻ theo lời Hồng lão tiền bối là tốt nhất." Dứt lời, Tiêu Viêm thân hình chợt động, một quyền thật mạnh đã lao tới, kình phong rít lên ảo ảo. Thấy vậy, tên kia sợ hãi quát: "Tiêu Viêm, tiểu tử hỗn đản, dám lừa lão phu!" Lời nói của hắn vừa dứt thì phía sau, địa yêu khôi đã lao tới ôm chặt lấy hắn. Tứ chi bị khóa chặt, Hồng Thiên Khiếu nhất thời kinh hoàng, hắn ta gần giọng nói: "Muốn lấy mạng ta sao? Lão phu cũng không để các ngươi toại nguyện. Hôm nay ta sẽ đồng quy vu tận với các ngươi."
Dứt lời, màu đỏ tỏa ra, linh hồn tên kia lập tức bay ra, lão gia hỏa kia quyết định tự bạo. Thế nhưng đúng vào lúc ấy, từ trong mắt Tiêu Viêm, một đạo lôi điện xoẹt qua đã bắn thẳng vào mi tâm tên kia công kích linh hồn của hắn. Ngay lập tức, linh hồn của Hồng Thiên Khiếu càng lúc càng mờ đi, thần trí trong mắt cũng dần dần thất tán, thể xác cùng linh hồn đã hoàn toàn tê liệt. Thấy thế, Tiêu Viêm nhanh chóng thu lại linh hồn vào trong bình ngọc, còn thể xác, anh ấy cũng tiện tay thu nó vào bên trong nạp giới. Trên bầu trời, Tiêu Viêm nhìn về hướng Hàn gia, thanh âm vang lên nói: sau này, Phong Lôi Các sẽ không dám gây khó dễ với Hàn gia nữa, chỉ cần bên ngoài ta còn tồn tại, Hàn gia sẽ vẫn bình an vô sự. Lời vừa dứt, thân hình Tiêu Viêm cũng liền biến mất không thấy đâu nữa. Nhìn đạo thân ảnh khuất xa dần, Hàn Nguyệt cùng Hàn Tuyết thở dài nói: Tiêu Viêm, cảm ơn huynh, ân tình này Hàn gia khắc cốt ghi tâm. Tiêu Viêm tiểu hữu, ngày sau nếu có cơ hội, nhất định sẽ tới hồi báo tận tình. Cứ thế, khoảng không gian mênh mông nhanh chóng qua đi. Không lâu sau, Tiêu Viêm bên trong hang động đã nhanh chóng ngồi tại chỗ, chậm rãi phá bỏ đi ấn ký trên chiếc nhẫn mà 3 tên trưởng lão lưu lại. Sau một hồi, anh ấy cũng thành công. Ngay lập tức, Tiêu Viêm liền lấy ra 3 cuốn công pháp. Sau đó, anh ấy liền đưa cho Địa Yêu Khôi mở nó ra. Vẫn như lúc trước, Địa Yêu Khôi bị công kích từ quyển trục đánh trúng người, sau đó văng ra xa. Thấy sự tình kết thúc, Tiêu Viêm liền thu 3 quyển trục lại, lấy ra quyển trục khi trước, Tiêu Viêm liền đặt nó trước mắt. Cứ thế, 4 quyển trục đồng thời được mở ra, theo bàn tay Tiêu Viêm khẽ động, 4 quyển trục lập tức xoay tròn quanh cơ thể anh ấy. Sau đó, như lúc trước, Tiêu Viêm linh hồn lại một lần nữa tiến vào bên trong lôi trì, nhất thời từng ký tự lại một lần nữa sáng lên. Thế nhưng lần này, khác với lần trước, những ký tự kia đã được sắp xếp lại với nhau, tạo thành khẩu quyết xoay quanh thân hình Tiêu Viêm. Nhìn thấy nó, Tiêu Viêm trầm tư trong giây lát, anh ấy cảm nhận khẩu quyết này vẫn thiếu một cái chìa khóa để đem nó hóa thành phương thức tu luyện. Nghĩ tới đây, Tiêu Viêm thở phào, thân hình cũng nhanh chóng trở ra bên ngoài. Đến khi thanh tỉnh lại, Tiêu Viêm tự nhủ với mình nói: thứ này tạm thời đặt ở một bên, hiện giờ đắc tội Phong Lôi Các, phải mau chóng tìm một thành thị có không gian trùng động, rời khỏi khu vực này thôi. Chậm rãi đứng dậy, Tiêu Viêm thân hình cũng liền đi ra bên ngoài. Không lâu sau, Tiêu Viêm khoác trên mình chiếc áo choàng đen đã xuất hiện ở tại Hóa Cốt Thành, một tòa thành thị nhỏ. Rất nhanh, Tiêu Viêm đã tới một cửa hàng tạp hóa ven đường hỏi mua một tấm địa đồ. Xong xuôi, Tiêu Viêm liền xoay người rời đi. Thế nhưng người kia bất chợt lao ra, sau đó lão ta chắn trước người Tiêu Viêm và cản anh ấy lại. Thấy vậy, Tiêu Viêm cước bộ cũng dừng lại. Thấy thế, người kia ghé sát vào tai Tiêu Viêm, hắn ta liền nói cho anh ấy biết về Thiên Sơn huyết đàm và công dụng của nó. Nghe người kia nói vậy, Tiêu Viêm sắc mặt liền hiện lên một cảm giác tò mò. Ngay lập tức, anh ấy cũng lấy thêm một tấm bản đồ nữa rồi mới rời đi. Không lâu sau, Tiêu Viêm đã xuất hiện ở bên trong một quán trọ nhỏ để nghe ngóng tình hình. Tại đây, nghe đám người kia nói, Tiêu Viêm biết được đệ tử tinh anh của Tứ Các cũng chuẩn bị tề tựu ở đây. Lần này, bọn họ tới vì muốn có đột phá, đến khi chàng tỉ thí Tứ Các thiên diện ra sẽ có lợi thế rất lớn. Nghe được chàng thông tin này, Tiêu Viêm cảm thấy vô cùng có ích. Cầm ly trà trong tay, Tiêu Viêm vừa cho lên miệng thì bên ngoài bất chợt có một bóng hình đi về phía anh ấy và chậm rãi ngồi xuống phía đối diện, cười nói: ta ngồi đây có được không? Thay thế, Tiêu Viêm liền đặt ly trà xuống. Bên trong, thanh âm Thiên Hỏa Tôn giả gấp rút nói: Tiêu Viêm, cẩn thận một chút, thực lực người này cực kỳ khủng bố. Nghe vậy, cước bộ liền di chuyển, Tiêu Viêm chậm rãi đi ra bên ngoài. Thế nhưng bất chợt, thanh âm người kia đã vang lên nói: người ngay cả Cửu Thiên Lôi Ngục trận do 3 vị trưởng lão của Phong Lôi Bắc Các bày ra còn không sợ, chẳng lẽ còn phải sợ ta sao? Nghe thế, Tiêu Viêm nhíu mày quay đầu nhìn về phía người kia, sau đó không kịp suy nghĩ nhiều, trọng xích trong tay bừng sáng lập tức hung hăng bổ thẳng xuống đầu lão gia hỏa kia. Trong khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ ầm ầm bạo phát. Từ trong quán trọ, thân hình Tiêu Viêm thi triển Tam Thiên Lôi Động, cấp tốc bay ra bên ngoài, hai cánh khẽ động, anh ấy liền hướng về phương xa bay đi. Liệu rằng diễn biến tiếp theo của tập 96 sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh vào chủ nhật hàng tuần để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!